Ok, sửa đầy bọn ở kia. Bên trong ngày nắng dương riêng mê riêng này tẹt tông từ năng sound effector này dương thưa lại cả nè. Ôi graphic bọc tam bit plane đôi nhưក្នុង After Effects ដែលយើងធ្លាប់រៀនកន្លងមកហ្នឹងប៉ុន្តែនៅក្នុង After Effects យើងឲ្យ graphic បុកទៅតាម bit plane វាជាលក្ខណៈ 2D ប៉ុន្តែនេះយើងធ្វើនៅក្នុង Cinema 4D យើងឲ្យវា load ទៅតាម bit plane ដែរតែលក្ខណៈ 3D ណាអញ្ចឹងយើងមើលទាំងអស់គ្នាវាអញ្ចឹងអូខេអញ្ចឹងយើងមានអក្សរជាអក្សរ music ហើយយើងមាន graphic ជាបន្ទាត់ហ្នឹង load ទៅតាម bit plane ដែលយើងបានដាក់ហើយយើងប្រើកាមេរ៉ាចំនួន3ប្លង់ផ្សេងគ្នាដើម្បីយើងមើលវាចូលគ្នាណាប្លង់ទី1ប្លង់ទី2ប្លង់ទី3ហើយចំពោះការមើលកាមេរ៉ានេះយើងធ្លាប់រៀនហើយអញ្ចឹងបងប្អូនមួយចំនួនធំចេះណាអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងរៀននៅថ្ងៃនេះគឺតាក់ទងទៅនឹងការធ្វើ effect sound effector ណាអូខេតោះឥឡូវយើងចូល project ថ្មីរបស់យើងតែម្ដងយើងចូល project ថ្មីហើយយើង add ណាយើង add របៀបមិនក៏បានឲ្យតែវាជា part ណាបើសិនយើងចង់ដាក់ star ក៏បានដាក់ star បន្ទាប់មកយើងឲ្យ bit plane វារត់ទៅតាមជួរទម្រង់នៃ star អញ្ចឹងមកណាបានណាបានដូចគ្នាអញ្ចឹងហើយបើសិនយើងចង់ដាក់ជា circle ជា rectangle ជាអីក៏បានឬក៏ជា pen tool ដែលយើងគូសវាជារៀបរៀងអីមួយដែលយើងគូសដោយចេញជាលទ្ធផលខ្លួនឯងហ្នឹងអាហ្នឹងយើងអាចគូសបានណាយើងអាចធ្វើបានឲ្យវាជាផាតអញ្ចឹងជា ផាតអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើបានហើយឥឡូវយើងធ្វើឲ្យវាបុកទៅតាមអក្សរណាអក្សរយើងបង្កើតតិចតែតិចពេលយើងបង្កើតទៅវាមាន line អញ្ចឹងឃើញទេផាតណាវាជាផាតអូខេឥឡូវយើងបានអក្សរហើយយើងចូលទៅក្នុងអក្សរហើយយើងកែ font វាឲ្យវាមើលទៅរៀងក្រាស់បន្តិចណាអូខេកែ font វារៀងក្រាស់បន្ទាប់មកយើង align វាឲ្យនៅ middle បន្ទាប់មកយើងបដូរកន្លែង plan វានេះយើងដាក់វាឲ្យវាផ្ដេកតិចមកផ្ដេកណា exit ហើយផ្ដេកចេញមកអូខេបន្ទាប់ពីយើងបានតិចហើយយើងវាពាក្យអីក៏បានដែរស្រេចតែយើងចុះដាក់វា music ចុះដាក់ music បន្ទាប់មកយើងគូស cylinder មួយយើងគូស cylinder មួយហើយ cylinder នេះយើងដាក់វាតូចតិចមកទម្លាក់កម្ពស់វាមើលវាពីមុខចំមើលវាពីមុខចំយើងស្រួលសេរីណាយើងសេរីអូខេដាក់ប៉ុណ្នេះចុះហើយយើងដាក់វាមាន fillet cap តិចមកហើយវាមាននេះកន្លែងកែងរបស់វាមូលបន្តិចគេបន្ទាប់មកយើងអូខេឥឡូវយើងដាក់វារៀងទៀបបន្តិចសិនណាទៀបបន្តិចបានហើយកុំឲ្យខ្ពស់ពេកទៀបបន្តិចហើយយើងកន្លែង object នេះកន្លែង rotate segment នេះ orientation របស់វាណា rotate យើងដាក់វា100មកវាឲ្យវាមើលទៅ smooth បន្តិចនេះគេបន្ទាប់មកយើងមើលវាពីមុខចំ
Tại dương bắt đầu ạ vì nó bắt đầu ạ vì ở viên trongចំណុចក្រោមនេះដើម្បីពេលវាបុកទៅតាម display វាចាប់ផ្ដើមពីចំណុចក្រោមហ្នឹងទៅណាអញ្ចឹងយើងត្រូវបដូរអាយើងចូលទៅក្នុងនេះ enable axis បន្ទាប់មកយើងទាញវាមកចាស់សំទោសទាញវាស្រេចទៅលើ cylinder ហ្នឹងហើយយើងទាញវាចូលអត់មកអូខេអញ្ចឹងដើម្បីយើងទាញវាមកណាទាញវាមកនៅក្នុងនេះវា cylinder យើងអត់ទាន់បាន edit វាជា editable poly ណា make វាជា editable សិនបានយើងអាចទាញអាក់វាមក enable វាសិនណាយើង enable edit poly នេះស្មើនឹងយើង edit poly នៅក្នុង 3D Max ណាយើងនៅពេលយើងដាក់ editable poly ហើយយើងអាចធ្វើការទៅលើវាតទៅទៀតបានដោយយើងអាច extrude វាឬក៏យើងchamfer វាឬក៏យើង bevel វាអីដូចនៅក្នុង Cinema 4D នៅនឹង 3D Max ដូចគ្នាអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែយើង enable នេះយើង enable គាត់តែបដូរទៅលើ axis នេះណាអូខេនៅមេរៀនបន្តទៀតនៅពេលដែលយើងរៀន modeling យើងនឹងមាន option editable ហ្នឹងហើយអូខេតើបន្តមកអូខេឥឡូវមកទៅដូចយើងក្រាស់ពេកឥឡូវចុះ scale វាតិចសិន scale វាយើងស្រួយតិចយើងស្គមតិចប៉ុណ្ណេះចឹងអូខេបន្តមកយើងត្រូវ copy ណា cloner cylinder នេះឲ្យបានច្រើនហើយឲ្យវាចូលទៅក្នុងអក្សរ music របស់យើងអញ្ចឹងដើម្បីយើង clone ណាយើង clone យើងចូលទៅក្នុង MoGraph ចូលទៅក្នុង cloner បន្ទាប់មកយើងទាញ cylinder ចូលទៅក្នុង cloner នៅក្នុង option cloner កន្លែង mode វានេះវាមាន linear វាមាន object វាមាន radius នៅពេលយើងចុចទៅលើ radius វា clone ជា radius ជាមូលជាវងមូលហើយបើយើង clone វាជា grid array វាទៅជា array ចេះវិញណាហើយបើសិនយើង clone វាជាអីគេនេះ interred no sorry honeycomb array នេះវាទៅជាចេះវិញណាអញ្ចឹងយើង clone វាកន្លែងនេះយើង clone វាជា object យើង clone វាជា object នេះដើម្បីយើងចូលទៅក្នុងនៅពេលយើងចូលទៅក្នុង option object ណាមួយជា object វាមានកន្លែង object នេះដើម្បីឲ្យយើងទាញ object ថ្មីយកមកដាក់ជំនួសកន្លែងហ្នឹងណាអញ្ចឹងយើង select ទៅលើ object ហើយយើងទាញ text របស់យើងចូលទៅក្នុង object អូខេនៅពេលយើងទាញចូលនៅពេលយើងទាញចូល cylinder របស់យើងវាចាប់ផ្ដើមចូលទៅតាមរូបរាងនៃអក្សរហើយណានៅពេលដែលវាចូលឃើញវាមានបច្ច្រាស់ផងមានខាងលើផងមានចុះក្រោមផងណាអូខេកន្លែងហ្នឹងយើងចូលទៅក្នុងនេះកន្លែង count នេះបើសិនយើងដាក់វាច្រើនគេដាក់វាច្រើនវាកាន់តែញឹកអញ្ចឹងវានឹងផ្គុំចេញជាអក្សរ music គាត់ថាវានៅលើនៅក្រោមសិនណាប៉ុន្តែយើងអត់ចង់បានវាច្រឡោះវាចំហមានខ្លះចំហមានខ្លះវាញឹកចឹងទេយើងចង់ឲ្យវាច្រឡោះវាស្មើគ្នាណាអញ្ចឹងដើម្បីយើងចង់ឲ្យច្រឡោះវាស្មើគ្នាយើងចូលទៅក្នុង option កន្លែង distribution នេះយើងដាក់វាជា step អូខេយើងដាក់វាជា step ហើយយើង count វាម្ដងទៀត step វាម្ដងទៀតបានច្រើនអូខេដាក់ប៉ុណ្ណេះចុះដាក់វា6សង់ទីម៉ែត្រវាណាចម្ងាយរបស់វាបើមិនយើងដាក់2ឬក៏3វាចម្ងាយវាកាន់តែជិតអញ្ចឹងវានៅវាញឹកតែកុំដាក់ញឹកពេកវាអាចមិនសិនយើង slow អញ្ចឹងយើងដាក់វាកម្រិតវា10សង់ទីម៉ែត្រអញ្ចឹងបន្ត9ទេចុះ9 3ណា
ok mình to một tiết dương mơ vì miền khang cầu phong hàng lừa phong nó gọi lừa từng on chứng dương trơ lại gì lại lại clone đọc lại trên tới biết lại smart này ok chứ như ban tiệm nhiều dịch muối đẹp cùng đòi cylinder ok chứng lâu với cylinder dương cùng tranh chia tiệm nhiều dịch hơi tay dương trong ao cylinder nhỉ vía lô từ tam bit plane này dương ban apply cho ok chứng đam bay dương trong ao cylinder dương lô từ tam bit plane dương ban apply cho dươngត្រូវ select លើ cloner ចូលទៅក្នុង move graph ចូលទៅក្នុង effector យើងចូលពាក្យ sound យើងចូលពាក្យ sound អូខេអញ្ចឹងយើងនឹងចូលទៅក្នុង cloner យើងមានពាក្យ effector យើងនឹងមាន effect sound ចូលទៅក្នុងហ្នឹងហើយណាតែបើករណីយើងអត់មាន effector sound នៅក្នុង cloner ណាអត់មានណាអញ្ចឹងវានឹងអត់មាន effect ជាមួយគ្នាទេទោះយើងដាក់ sound មិនក៏វាអត់ load តាមដែរណាអញ្ចឹងមកករណីយើងអត់មានណានៅក្នុង cloner យើងដាក់អត់មាន effector យើងត្រូវទាញ sound នេះចូលទៅក្នុងនឹងតែម្ដងទៅអូខេនៅពេលដែលយើងទាញចូលហើយយើងចូលទៅក្នុង sound វិញហើយយើងចូលទៅក្នុង effector យើងចូលទៅកន្លែង sound file នេះយើងប្រើទៅរកបទចម្រៀងដែលយើងចង់ apply ok ឥឡូវបទចម្រៀងដែលយើងត្រូវ apply ចូល apply វាជាមួយនឹងបទនេះបទហើយយើងយក no មកok ឥឡូវយើង apply វាហើយយើង play វាមើលតើវា load ទៅតាម bit play អត់ok វា load ទៅតាមតែវា load ទៅទាំងអស់គេដើម្បីឲ្យ play ទៅវាបានបទចម្រៀងច្រើនតិចយើងត្រូវបន្ថែម frame rate ឲ្យបានច្រើនតិចណាយើងដាក់វា250មកអូខេនេះវា load ទៅទាំងអស់ណាអញ្ចឹងដើម្បីយើងចង់ apply វា load ទៅតែមួយទេ cylinder មួយទេយើងចូលទៅក្នុង apply mode យើងចូលទៅក្នុង step ដាក់ step វិញអូខេឥឡូវវា load មួយតែវាអត់តន់ត្រូវអ្វីដែលយើងចង់បានទេអ្វីដែលយើងចង់បានគឺឲ្យវាបុក bit play នេះ cylinder នេះវាចាប់ផ្ដើមពីក្រោមទៅអញ្ចឹងយើងត្រឡប់ទៅមើលនៅក្នុង option parameter ម្ដងណានៅក្នុង parameter នេះយើងអត់យក position ទេបើសិនយើងយក position y នេះមានថាវា load ពីចំណុច y ហ្នឹងទៅនេះដូច្នេះ position យើងអត់យកកុំយកវាដាក់វា0ក៏បានឬក៏យើងដោះ tick នេះចោលក៏បានវាឡើងមានអីកាត់ឡើងណាតែបើសិនយើងដាក់ position យើងដាក់ x វិញនេះវាបុកទៅខាងនេះវិញណាx មានហើយនេះយើងមើលនេះ x វាមកចំហៀងណាសិនយើងដាក់0វាដាក់ y ឡើងលើណាអញ្ចឹងសិនយើងដាក់ច្រើនវាទៅឡើងលើចេះវាបុកឡើងលើណាសិនយើងដាក់វាដកវាបុកមកក្រោមអូខេតែបើសិនយើងដាក់វា z វិញវាបុកទៅនោះទៅក្រោយចេះវិញអូខេអញ្ចឹងអ្វីទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងអត់ចង់បានទេសម្រាប់ position យើងដោះ tick វាចោលយើងចង់បានវាជា scale វិញជាកម្ពស់វិញឲ្យវាបុកកម្ពស់ឡើងលើបុកតែកម្ពស់ទេណាអញ្ចឹងវាមានពេលយើង tick ទៅវាមាន x y z បើសិនមកយើងដាក់ x 5 ដហណាអញ្ចឹងពេលវា load វាបុកវានេះវាកថេក x ឲ្យធំចេះវិញណាឃើញទេធំជាងវិញតែបើសិនយើងចង់ធ្វើ style ហ្នឹងក៏បានដែរស្អាតម្យ៉ាងដែរប្លែកនេះវាបុកទៅចំហៀងបុកទៅ x នេះតែយើងចង់បាន x ទេបើសិនយើងដាក់ z ហោណាយើងច្រឡោះ y សិនយើងបុកទៅចេះវិញណាប៉ុន្តែនៅក្នុងមេរៀនច្រើនបានធ្វើឲ្យយើងមើលតាក់ទងនឹង
việc bọc làng lơ nữa giống như đặt y pram về nhé pram về mình tên nhé đây nhưng mơ sân dựa trong anh pram thì dương trong đặt về tài vì bà ấy có mọi cái page lớp bọc tam display này xem như đã bị chán việc bọc phần là làm cùm hết rồi đã bị bấy cùm cần kháng này là đã bị pi chạy pram mà nó một cùm page SSA đấy cái đó cái lại những bia sân rủi ro chị dương bán chị dương này dương trong bán cứ oi cylinder bọc tạm bị play chẳng hạn hay dùng rap rụp riêng ấy dương trong đại là việc ấy của bán này u từ ho person mà dương trong vô vị trí star đầu chỉ star lấy dương add star mốt hai mình tọt mốt star này dương đặt ở vì hiện đây chị chứ hai sầm rap star nữa cái lạnh cloner này ga muốn dương cái lạnh cloner lại object dương tiền tạch trồn ta lấy dương cái đôi bị tạch một star với nó từ star bây giờ chứ cho ban việc ấy của ba này nhé phải thời gian này lâu thôi nhưng trong ban tiền cái tiền sò nhé cái tiền sò lấy sầm rạp cloner này dương từ copy pi chẳng chứ từ copy pi môi apply sầm rạp số môi tiết dương apply với sầm rạp cái lấy sầm rạp cái này dương scale cái tội tích cái tội tích hay dương mu cái nâng tự đại lại cái lại nam môi mốt dương còn lại nature music đi con dương apply via mùi mà này vĩnh chứ hay dương miền rụp riêng ấy tiết nằm bày dương apply dương từ hồ trống start tại circle ok từ hồ dương trong bàn chia pen tool là dương cung đấy là dương cung pen tool màu đồ Google chết cho ok chết cho pen tool là bây dương cung háo dương cho space nằm bày đánh vì ok bây giờ họ còn này chắc đấy chứng dương từ copy cloner bây giờ nè dương copy vì cho bạn là cloner dương copy ok lời dương copy cloner một tiết hai sầm rạp cloner ní dương apply cho mùi năng spline đó spline hai dương copy cloner một tiết dương apply cloner ní cho mùi nắng chụp tiền tạch lang đời vì follow kia nó vì sọp một kia nó còn mọi về nhảy nhảy page dương select the cloner hay dương tiền tạch cho một tiền tiếng pi dương play thì chào
គេយើងបានពាក្យ music បាន style ហើយយើងបានជា pen tool ដែលយើងបានគូសក៏អញ្ចឹងស្រាប់យើងឆ្នៃយើងចង់គូសចេញជាអីក៏បានណាវាតឥឡូវយើង apply វា apply material ចូលហើយមួយទៀតប្រសិនមកយើងគិតថា play ហ្នឹងយើងធ្វើអត់ត្រូវចិត្តយើងចង់apply play ផ្សេងវិញណាយើងអាចចូលទៅក្នុង sound វិញហើយយើងចូលទៅកន្លែងបដូរវិញមកយើងដាក់បទចម្រៀងផ្សេងមកឧទាហរណ៍បទនេះម្ដងណាបទនេះក៏ពិរោះណាអញ្ចឹងស្រេចតែយើងដាក់បទអីក៏បានដែរចាដាក់បទនេះចុះដាក់បទនេះចុះអញ្ចឹងដើម្បីយើង apply material យើង apply ដូចរដងអញ្ចឹងតែលើកនេះយើង apply វាពណ៌ជាលក្ខណៈ gradient បណ្ដាញពណ៌ច្រើនណាអញ្ចឹងរបៀប apply ឲ្យវាបណ្ដាញពណ៌ច្រើនយើងចូលទៅក្នុង color ចូលទៅក្នុង texture យើងចូលនៅក្នុង colorizer បន្ទាប់មកយើងចូលទៅក្នុង option colorizer នឹងម្ដងទៀតណាហើយកន្លែងនេះដែល color ដែលយើងចង់ឲ្យវាបណ្ដាញជា gradient ពណ៌ពីពណ៌មួយទៅពណ៌មួយណាឧទាហរណ៍ឥឡូវយើងចង់ add color មួយទៀតយើងគ្រាន់ចុចពីរដងមកយើងដាក់ពណ៌ចុះមួយទៀតពណ៌ខៀវចុះមួយទៀតអូខេវាបណ្ដាញពណ៌អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើង apply វាចូលទៅក្នុង music ចុះអូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះទៅពេលយើង apply វាចេញតែពណ៌ក្រហមទេចេញតែពណ៌ក្រហមណាឥឡូវដើម្បីយើងចង់ apply វាទៅជាពណ៌ជា gradient បានយើងចូលទៅក្នុង material ម្ដងទៀតចូលទៅក្នុង color យើងចូលទៅក្នុង colorizer ហើយយើងចូលទៅក្នុង colorizer ហើយ colorizer ដូចជាដូចជាឆើតធ្វើនេះយើងខុសណាខុសបន្តិចខុសអូខេឥឡូវសម្រាប់ material ដែលយើង apply នេះគឺខុសហើយចុះលុបវាចោលណាលុបវាចោលយើងបង្កើតម្ដងទៀតយើងចូលក្នុង color យើងចូល colorizer ដូចគ្នាដដែលណាហើយយើងចូលទៅក្នុងនេះ texture នេះយើង add វាជាយើងចូលយើងមិញយើង add colorizer ហើយបន្ទាប់មកយើងចូលទៅក្នុងសញ្ញាព្រួយនេះយើង add មួយទៀតគឺ color shader ណា color shader បន្ទាប់មកយើងចូលទៅក្នុង option color shader ហ្នឹងយើងចូលដូរវាដាក់ index radio ហើយយើងពេលយើងចូលទៅក្នុង color shader ហើយគឺយើងដូរវាដាក់ color index radio ដូចជាខុសទៀតណាអូខេកន្លែងនេះខុសទៀតពីរដងណាអញ្ចឹងគ្នាយើងនៅពេលដែលធ្វើតាមចើបើសិនជាធ្វើម្ដងមួយគឺច្បាស់ជាខុសតាមចើហើយណាអញ្ចឹងឥឡូវចូលលុបចោលវិញទៀតខុសពីរដងណាឥឡូវចូលបង្កើត material ថ្មីម្ដងទៀតចូលទៅក្នុង color យើងបដូរវាដាក់ colorizer ត្រូវហើយ colorizer ត្រូវហើយបន្ទាប់មកយើងត្រូវចុចទៅលើ colorizer នឹងម្ដងទៀតសិនណាបន្ទាប់មកយើងបដូរយើងចូលកន្លែង texture នេះយើងដាក់វាជា color shader ដាក់ម្ដងណា color shader ហើយយើងដាក់ពណ៌វាមក
ok đó như là po ở việc đánh trắng đấy ta mới apply về cho từ nóng bị music hai việc tranh này nó là toàn tranh chính trắng dương trâu cho từ nóng color shader nếu dương đồ việc đại chí index ra cho chế nó bị tranh như này chẳng cái này apply color ở tôi chia gradient che mình á copy cái này nhé ok chẳng ca bằng riêng online cho bằng riêng hỏi ban cắt ban ấy đi chẳng min cái này khác thử không thử ấy chẳng khác nữa ok chẳng hạn sẽ sai ai khổ phóng ok ta lấy dương ban phần năng hỏi dương cho được không material trong từ đây là nó dương đạo về miền reflection add with legacy how dương đạo vị trí edit thiếu chứ edit thiếu how dương cái lại reflection strength nó dương lẹ về cầm all về khăn page là một ban hết hơi cái lại freshness nhưng đạo vị trí conductor ở trên thế đây sai những ở toàn miếng HDRI file ok lấy dương apply material muối như đã environment của bạn như đã luminance của bạn đây sầm HDRI nữa ok một card sky muối apply material HDRI mình cho từ nóng sky nó dùng render mờ slate khăn bây giờ mờ nông material bao nhiêu nè material bao nhiêu ní vì giờ còn lại strength bao nhiêu ní khăn page ní rồi có dương reflection khăn rồi có màu một tiết ai màu pí HDRI dương riêng bỏ xó chẳng có bị plat trong xó này nó chẳng dương đầu HDRI file lại về chỉ đã chạy bình đồng đó okay. Rồi add texture với dark freshness này tiếp dương dark reflection strength này khăn tích okต่อlấy dương apply vì HDRI hay dươngត្រូវដាក់ HDRI ជា background ចេញចូល compositing scene by camera ដល់វាចេញណាគេបន្តមកយើងបើសិនយើងចង់បានពាក្យ music នេះវាមានកម្រាស់អត់កុំឲ្យវាឃើញប្រហោងអញ្ចឹងណាយើងចូលទៅក្នុងអក្សររបស់យើងនេះnếuយើង copy អក្សរមួយមកទាញចុច control ទាញវាបន្ទាប់មកអក្សរនេះយើងដាក់ extrude ទាញចូលនៅក្នុង extrude nóវាមានកម្រាស់អញ្ចឹងវាមានកម្រាស់មកហើយ extrude ហ្នឹងយើង extrude ខុសដាក់0អញ្ចឹងហើយយើង extrude អីគេយើងមើលនេះ x y z អញ្ចឹងយើងចង់ extrude ឡើងលើយើងមើលហើយនេះy អញ្ចឹង x y z ខុសមកពីយើង
so với những rotate vì á chứ mình vậy đi nhìn tiền đi mình thử nữa tiền x y thử y á làm lớn y cứ y nữa cái là dương apply niệm đó apply material dương ní việc po mi mà đồng nữa po cổ đó chứ dương còn là đã reflection dương cho add cho reflection legacy còn tọa mô dương đạo vì chỉ mentor nó mentor hỏi dương freshness ní dương đạo vì chỉ conductor how dương vô cái lại preset ní chỉ cổ apply cho khi là dùng đặc biệt chỉ để chứa cái là vị trí mentor thôi dương cai color với tí máu và lại color và vía dương đạo vì boarding lương tí máu hơi cái lại spectacular với miền khơi những bỏ so nữa chứ dương tôi còn lại spectacular nó dương đạo với boarding lương này máu cái spectacular với lại plat cho mình tính nữa lấy dương đã cầm ra môi đây mất cục floor muối cục plan á floor okay. floor này dương brick floor thông á ok sầm mặt floor nhưng đã được phản ứng dương render trên bàn cục trùng á ok floor này dương đặt floor apply vì cho mình po riêng lương tịnh mất có riêng liền pen tích lưỡi này một hết rồi floor này ai mean reflection đây chân tịnh mà reflection này cái xí để dừng chọc sang tí ok chẳng phần nắng hay dương chọc đam apply cho nên chẳng món của bạn á như bây giờ trong tôi đã bò việc xây bị đắng của bạn ấy rồi dương đã mệt rồi thay mày đấy ok lấy floor với dưới những không ai bị nên cho những cái đồ floor đã ở với còn so thì nhé còn so cho reflection cho lại mask ní ok bỏ nó ok rừng của dương trong ao cả lại so với dương nha viên miền
miền là biệt chia cả là chia với nhá mình men chỉ bó nhưng ai cho từ khung ok cho từ khung material dương vĩnh nhưng cho từ khung color của dương nó color tọa màu dương cho cái lại surface ní dương tạo vị trí thay tạo vị thái để cho từ khung thái nó dương tạo đi bộ số cái bộ máu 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 ok ok chân sầm rạp NP để dương đạo reflection nó reflection vì lục vì bàn thay chọn bạch nó bị khơi ta reflection qua miền năng đi chứng cái lại ní dương đo reflection chấn sánh hai dương mơ cả lạ với dương ta trơ nữa là dương chọn bàn nữa nè lấy dương chọn bàn ôi cả lạ nó riêng nhật chương năng tịch nè chương chỉ đạo bị pram rối không pram rối cần được làm chứng đạo bị một thầy bánh pi rồi là chẳng nó nó vì mình pattern một việc này dùng ai dùng việc chỉ là việc make của bạn này khi mình style chẳng ấy lâu tôi dùng vô style đi cho nó dùng vô style ní tay dùng cho việc tôi chỉ năng tích chỉ những cài lại này nói gì nào buồn rối thông rồi này ok năng chấp hai dương NP thì dương bàn phần năng háo dương chọn bảo reflection với nhá NP dương bao reflection vì reflection với crop từ lờ thay dương mình chụp bản chứ dương từ copy thay nè nhé copy vía nhé copy texture thay ní và tạo bao dương bảo reflection với hai nó không reflection nó lại texture này dương vô vì một dương vô vì chỉ surface thay được nè một tọa máu dương nó dương right click dương pha vì tùm hôm thay vì ấy nó với pan năng color vào dương đài nó chẳng phải dương render tính vì việc khởi vì miền reflection phó hay vì miền thay là việc thu được dương ở vậy để dương quan cài được đài nữa ok chẳng sầm rạp floor đi person mình dương cho đã ở bên miền chỉ gradient của mọi miền một tay khơi color liền che bị nhé dương select color dương đã vì chỉ gradient mà gradient tại gradient ấy dương vô cho gradient dương vô vì chỉ 2dv háo dương cài về đã bị bỏ liên tiếp chết chán á hai nó không material để dương ban apply đã không floor nhé nó bây giờ dương vô vị trí gradient viên chẳng ạ với khơi dựng đánh chẳng đừng trời dương select từ vì hai dương cho được không projection ấy dương đã vị trí ok chỉ frontal á ok đã vị trí gradient chẳng ạ
lấy mơ tơ floor của dưỡng về riêng reflection clang page cho từ lẹ bên tịnh nữa hai sầm rạp gradient ấy dương vô vị trí u mình nữa phần năng chắc hay sầm rạp cài đi dương cho vì mình cầm ra đấy dương từ copy về muối hai dương đã extrude thì style dương cho được năng extrudeต่อmáu dương đã extrude số thì extrude này mình của demo khi một tập máu dương vay phơi chỗ là dương tạ area lấy hai dương tiền area lấy lằng lửa đời dương rotate area lấy dương ở vì smile cho một floor của dương đã vì độ sắp chẳng khi một tập máu dương trời miền phơi time tiết copy biết cái control là máy copy đi hai percent một phơi nó chúng ta tới check lang page để xa vì mình và lưỡi kháng chân dương trời bẩn thôi viên thì mất hai dương đã vì chỉ shadow map ở bên mình shadow thì mất ok chẳng rồi bây giờ chọn đã microphone chỗ đó microphone đây microphone nó cho bạn download via pi internet màu đài nữa chẳng dương đã bây giờ download model 3D dương cho từ khung website free 3d.com tọa mò dương search món miền microphone chứ máy microphone này microphone á chứ như anh download vô một ra bàn thì cái này miền microphone này họ này là free thế đọc $5 ta miền microphone khác cứ free ao nhé chứ không nó miền free ấy cho chị miền này nhé ok chứ xong ra microphone nó cho bạn download về hỏi chẳng dừng mời đi tại mặt đó microphone này cho bạn download hỏi nhé ok chứ
phần nắng dương còn tại dương animate camera nó card camera សម្រាប់ camera នេះយើងអាចរៀនធ្វើដោយខ្លួនឯងណាចតបានបង្ហាញទេដោយសារ camera យើងរៀនរួចរាល់ហើយសម្រាប់ការមើល camera ណាអញ្ចឹងឥឡូវចិត្តគ្រាន់តែកំណត់ camera មួយបានហើយឲ្យយើងមើល camera ដំបូងចាប់ប៉ុណ្នេះហើយបន្តមកឲ្យវាវិលចេញហើយបែរចេញមកនេះណាប៉ុន្តែសម្រាប់ប្លង់ទី1ចាប់ចេះសិនđểកំណត់ចាំចេះសិនកំណត់ keyframe ដល់មក frame ទី150ឲ្យវាស៊ូមចេញចេះកំណត់ keyframe ណាហើយសម្រាប់ microphone យើងអាចកំណត់ keyframe វាដំបូងណាចុចទៅលើ keyframe ចុចទៅលើ microphone តមកដំបូងយើងឲ្យចេញឲ្យវាចេញតាមនេះសិនកំណត់ keyframe វាអញ្ចឹង microphone វាមាន chord វាគឺ coordinator វាដែរនេះអីគេដែលយើងរួញមិញគឺ x អញ្ចឹងគេមកចិត្តចុះមកវាចេញមកហើយយើងកំណត់ keyframe អូខេឥឡូវ play អូខេទាញ keyframe ទី1វាទៅក្រោយតិចទៅមកវាមានចលនាបដារហូតវាមានចលនាចឹងហូតតមកសម្រាប់កាមេរ៉ាយើងពី frame ទី150ដល់ frame ទី250វាស៊ូមចេញរហូតចឹងសម្រាប់យើងមានពេលធ្វើណាយើងត្រូវកំណត់កាមេរ៉ាចំនួន3ប្លង់ផ្សេងគ្នាមកណាដើម្បីយើងមើលចូលគ្នាឃើញស្អាតជាងណាដោយ project ជឿបានធ្វើឲ្យមើលចេះអញ្ចឹងយើងទី1ចេះចឹងមកទី2ចាប់ប្លង់កាមេរ៉ាចេះវិញមកសម្រាប់ទី3ទាញចេញមកណាចឹងក៏បានក៏យើងអាចធ្វើតែមួយចេះក៏បានស្រេចតែយើងចិត្តយើងឆ្លាញ់អូខេអញ្ចឹងសម្រាប់មេរៀន sound effector នៅថ្ងៃនេះគឺយើងចប់ប៉ុណ្ណឹងណាហើយយើងនឹងមកក្រោយយើងចូលនឹងដាក់មេរៀនសម្រាប់អនុវត្តទៅលើមេរៀនមួយនេះអូខេអញ្ចឹងអរគុណច្រើនណា